Xin chào các bạn. Đám cưới luôn được ghi lại với vô vàn những khoảnh khắc đẹp, nhưng thỉnh thoảng cũng có những tình huống dở khóc dở cười. Bạn đã thấy đám cưới nào mà chú rể không hôn cô dâu, lại hôn người bạn nam đứng bên cạnh? Còn chú rể lên đưa nhẫn cưới thì lại đẩy luôn cô dâu và lên một xuống nước. Còn rất nhiều những tình huống sai lầm khác, chắc chỉ có trời mới cứu nổi. Muốn biết, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Tưởng không ai nhìn thấy 35 sai lầm hết cứu tại đám cưới được camera vô tình quay lại. Xin mời cô dâu và chú rể trả lời sân khấu để nhận món quà từ những người bạn rất là thân thiết của em đây. Rồi, tới công chuyện này. Để chúc cô dâu trong năm hạnh phúc, người ta đã thực hiện một nghi lễ truyền thống. Nhưng cuối cùng, những món đồ lại được thả lên người phụ nữ. Vậy là chúc phúc dữ chưa các bạn? Chụp ảnh kỷ niệm với cô dâu chú rể, nhưng không biết có nhầm lẫn cô dâu hay không, mà sao nó lạ quá các bạn à. Để ngày cưới trở nên ấn tượng, chú rể quyết định rước dâu bằng xe ngựa cho độc lạ và cái kết hết cứu. Một phụ rể được giao nhiệm vụ lên đưa nhẫn cưới, nhưng lại không may trượt chân. Thế là anh chàng tiễn luôn cô dâu và lên một xuống nước. Chẳng cần đợi nghi thức đút bánh cho nhau, chú rể đã tự mình ăn luôn miếng bánh, khiến cô dâu cạn lời. Ui giời ơi! Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Hỗ trợ bay thả bột màu cho màn cầu hôn của cặp đôi thêm lung linh. Anh phi công bất ngờ gặp phải sự cố vô phiên cứu chữa khi cánh cửa của chiếc máy bay bị gãy. Chú rể không lường trước được sức nặng của cô dâu nên đã biến màn khiêu vũ lãng mạn thành một tiểu phẩm hài. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Mời mấy đứa bạn làm nghề sửa xe đạp tới dự tiệc cưới. Đến tiết mục văn nghệ. Không biết nhớ nghề hay sao mà nhảy toàn điệu nhảy bơm lớp xe. Bánh pháo giấy chúc mừng đám cưới, nhưng cô bé lại bắn ngay vào mặt cô dâu chú rể. Vậy là mừng dữ chưa các bạn? Nhờ bạn thân quay giúp cảnh cầu hôn bạn gái. Về coi lại không thấy đoạn cầu hôn đâu, chỉ thấy con gấu mèo đứng ngoài hàng rào. Rút kinh nghiệm, các bạn tuyệt đối đừng đặt niềm tin vào mấy thanh bạn nói khối nhé. Rồi, tới công chuyện này. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Đám cưới là ngày vui nhất trong đời người con gái. Nhưng với cô dâu này, niềm vui đã vụt tắt khi đi qua cây cầu khỉ.
Cô dâu và chú rể đang tạo dáng để chụp ảnh bên cạnh xe hoa thì đột nhiên chiếc xe di chuyển lùi lại, kéo rách cả chiếc váy của cô dâu. Điều đáng buồn hơn là toàn bộ cảnh tượng ngại ngùng này đều được người quay phim quay lại hết. Охренеть! Ai cũng tưởng màn chia bánh của cô dâu chú rể sẽ rất lãng mạn. Nhưng ngược lại, chú rể đã hạ gục cô dâu trong ngày cưới chỉ với một động tác đút bánh. Lần đầu cưới nên còn bỡ ngỡ, thay vì đưa nguyên bàn tay để khoe nhẫn cưới, chú rể lại đưa ngón tay thối với mọi người. May là MC phản ứng kịp thời. Diễn biến khác, màn uống rượu giao bôi của chú rể đã khiến cô dâu phải cạn lời. Tại bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Thậm chí khi đeo nhẫn cưới, anh chàng còn lấy nhầm nhẫn của mình đem đeo cho vợ. Có lẽ vì ế quá lâu nên cô gái mặc váy hoa đã chụp hoa cưới bằng cả sinh mạng của mình và bất chấp sinh mạng người khác. Định biểu diễn cho hai họ xem khả năng xoạc chân đỉnh chóp của mình, nhưng chú rể không lường trước được khả năng chịu đựng của chiếc mình đang mặc, thế là toang. Xin vĩnh biệt cụ. Để khung cảnh tiệc cưới thêm huyền ảo, chủ nhân của bữa tiệc đã thuê làm hiệu ứng mây khói nhưng hơi lố, khiến một vị khách không thấy đường đi, rơi luôn xuống hồ nước. Nhờ mấy đứa bạn tốt bắn pháo hoa mừng ngày cưới, nhưng tất cả đều cầm ngược và bắn hết xuống đất. Vậy là mấy bạn tốt dữ chưa? Những tưởng tình huống chỉ có ở trên phim, nhưng không ngờ tại một đám cưới ở Trung Quốc, cô người yêu của chú rể đã đến ngay ngày cưới và so ganh với cô dâu. Tình huống khiến ai nhìn thấy cũng dở khóc dở cười.
Camera đã vô tình quay được hình ảnh cô dâu bỏ trốn như trong phim hành động. Oh my god. Cô dâu khóc nức nở trong ngày cưới, nhưng có vẻ người cha đã nhận ra gì đó, nên có biểu cảm bớt diễn đi con. Và đúng thật vậy, khi đến màn nhận của hồi môn, cô dâu cười tươi còn hơn trúng số đặc biệt. Sau giây phút bày tỏ tình cảm và nguyện ước hứa hẹn, cặp đôi chuẩn bị trao nhẫn, thì bất ngờ một chiếc nhẫn bị rơi xuống hồ. Vậy nên các bạn đừng chọn những địa điểm gần nước để cầu hôn hay đám cưới, để không mắc phải sai lầm như cặp đôi này nhé. Thực hiện cú đập trai ăn mừng trong ngày cưới, chú rể không ngờ bị nghiệp quật không chọt phát nào. Người phụ nữ được mời đi ăn đám cưới, nhưng lại không chú ý nó được tổ chức bên hồ bơi. Thế là một phát đi thẳng vào lòng nước. Hello. It's we. Muốn sự xuất hiện cô dâu chú rể trở nên đặc biệt hơn, họ đã thực hiện màn đu dây. Nhưng nhận về cái kết khá đau khi cả hai va chạm vào nhau. I got it all on film. That's YouTubing. I'm YouTubing that shit. Thay vì vén khăn trùm đầu cô dâu ra, chú rể lại muốn chui luôn vào bên trong khăn, khiến ai nấy được chẳng cười no bụng. Trời ơi, trời. Từ từ. Cô dâu chỉ còn một cú ném hoa cưới cũng đã hạ gục được một người từ rất xa. Kiểu này thấy hoang mang cho tương lai chú rể rồi đó. Headshot. Phụ trách mang bánh cưới ra cho cô dâu chú rể, nhưng một cái vấp chân đã biến anh nhân viên thành nhân vật chính của buổi tiệc. Đang đi vào lễ đường thì tự dưng cô dâu chú rể lại dừng lại hôn nhau thắm thiết. Và cái kết lãng mạn đâu chưa thấy mà khách mời thấy quê giùm luôn. Đang được bố dẫn vào lễ đường, cô dâu không ngờ tới rằng chiếc váy cưới của mình lại trở thành trò chơi cho cậu bé. Xin nghề tử nghiệp là có thật các bạn à. Anh Thời chụp hình vì quá nhập tâm ghi lại khoảnh khắc của cô dâu mà không chú ý bông hoa sau lưng. Và cái kết là ngã thành cảnh. Tình huống sai lầm nào làm bạn ấn tượng và cảm thấy khó đợi nhất? Comment câu trả lời nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.